Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Hello cả nhà. Cả nhà ơi, hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cả nhà cùng thăm lại đường Châu Văn Liêm, quận 5 nha. Đường Châu Văn Liêm chính là đường Tổng đốc Phương trước năm 1975 đó cả nhà. Chúng ta sẽ bắt đầu từ ngã tư này là ngã tư Châu Văn Liêm Hồng Bàng, chạy đến ngã 5 Chợ Lớn, tức Bùng Binh ở giao lộ Khổng Tử Tổng đốc Phương ngày xưa đó. Vòng qua Bùng Binh rồi trở lại đầu đường này phía bên kia nha cả nhà. Ngay bên trái đường là ngân hàng Sài Gòn Bank, địa chỉ 144 Châu Văn Liêm, quận 5. Còn bên phải đường chỗ này là rạp hát Thủ Đô, tức rạp Eden Chợ Lớn cũ đó cả nhà. Địa chỉ 125A Châu Văn Liêm, phường 14, quận 5. Rạp Thủ Đô này từng được xem là đất lành của sân khấu cải lương thập niên 60 của thế kỷ trước. Mỗi ngày Thủ Đô đều có 2 suất hát và khán phòng luôn kín chỗ. Chúng ta đã tới ngã tư Châu Văn Liêm Lão Tử rồi đó cả nhà. Tòa nhà lớn bên trái đường có dòng chữ màu vàng. Đó là công ty trách nhiệm hữu hạn khách sạn Thanh Danh đó cả nhà. Khoảnh đất trống sát vách khách sạn Thanh Danh, địa chỉ 102 Châu Văn Liêm, vốn là rạp chiếu phim Toàn Thắng, rất đông khách những năm 80. Là rạp Victory Lê Ngọc trước năm 75 đó cả nhà. Khoảnh đất này giờ đang được rào chắn lại để chờ xây dựng mới. Đoạn này là khách sạn Trường Thành nè cả nhà. Địa chỉ khách sạn 111-117 Châu Văn Liêm, quận 5. Đến đây là ngã tư Châu Văn Liêm Nguyễn Trãi. Quán cơm gà Đông Nguyên mang nét đặc trưng của người Hoa ngay tại góc ngã tư này nè cả nhà. Và đây là rạp chiếu phim Đại Quang, địa chỉ 63-65 Châu Văn Liêm, phường 14, quận 5. Rạp Đại Quang này cũng từng một thời rất đông khách vào những năm 80, như rạp Toàn Thắng vậy đó cả nhà. Hiện nay ngoài chiếu phim, Đại Quang còn là nơi vui chơi giải trí và game center.
Ngã tư này là Châu Văn Liêm, Trần Hưng Đạo B. Trần Hưng Đạo B là đường Đồng Khánh cũ đó cả nhà. Rẽ phải tại đây là chúng ta vào trung tâm thương mại Đồng Khánh, chợ vải Soái Kình Lâm. Đây, chợ vải Soái Kình Lâm đây cả nhà ơi. Nguyên một con đường này đều là các sạp vải chuyên bán sỉ đó cả nhà. Chỗ này rất rộng lớn. Theo những lối đi hàng ngang, chúng ta đi thẳng vào bên trong, có đến mấy trăm gian hàng luôn đó cả nhà. Ở đây có đủ các loại vải và đa dạng nguồn gốc xuất xứ, từ sản xuất trong nước cho đến hàng ngoại nhập từ nước ngoài về. Những sạp bán vải lẻ ở các chợ tại Sài Gòn và các tỉnh ở miền Nam đều thường đến đây lấy vải về bán đó cả nhà. Có một tiệm mắt kính Sài Gòn ở đây nữa nè cả nhà. Tiệm này cũng cùng hệ thống với tiệm tại địa chỉ 4648 Phạm Ngọc Thạch mà Sài Gòn Mãi Nhớ đã chia sẻ trong video trước. Chúng ta đang nhìn thấy hình ảnh nhà thờ Cha Tam ở cuối đường. Nhà thờ Cha Tam, tên chính thức là nhà thờ Francisco Xavier. Địa chỉ nhà thờ số 25 đường Học Lạc, phường 14, quận 5. Trước mặt chúng ta đây là ngã năm chợ lớn, Bùng binh Khổng Tử Tổng đốc Phương trước năm 75 đó cả nhà. Vòng xoay giao thông này là nơi giao nhau của đường Châu Văn Liêm, Hải Thượng Lãng Ông, Nguyễn Thi và Mạc Cửu. Các xe đang rẽ phải là đường Hải Thượng Lãng Ông. Dòng xe cộ này đang chạy thẳng từ đường Châu Văn Liêm qua.
Còn đây là chỗ đầu đường Nguyễn Thi, phía trước bưu điện quận 5. Xe cộ đang quẹo phải vào đường Mạc Cửu đó cả nhà. Cây cầu phía trước, đó là cây cầu vượt bắc qua cầu Chà Và cũ đó cả nhà. Từ chỗ này bây giờ đi theo hướng mũi tên chỉ thẳng là ra đường Võ Văn Kiệt về tới quận Nhất, rất gần luôn đó cả nhà. Đường Võ Văn Kiệt bây giờ chính là đường Bến Chương Dương ngày xưa, nhưng đã được cải tạo mới, mở rộng rất thông thoáng luôn cả nhà. Giờ chúng ta quay trở lại đường Châu Văn Liêm, đi hướng ngược lại với hướng xuất phát lúc đầu. Nãy giờ đi dạo một vòng đường Châu Văn Liêm Tổng đốc Phương cũng khá mệt rồi cả nhà ơi. Giờ chúng ta ghé vào cuối đường, nơi đó có một quán chè rất ngon nha cả nhà. Quán chè hôm nay chúng ta ghé là quán chè Hạt Ký. Đây là một quán chè nổi tiếng hơn 30 năm với các món chè mang đậm hương vị ẩm thực người Hoa ở khu chợ lớn này. Quán bán trên 30 loại chè, gồm có chè lạnh và chè nóng. Gần đây thì Hạt Ký cũng có thêm một vài món mặn như bì cuốn, bánh tằm bì, bánh ướt, bánh ít trần. Các món ở quán có giá khoảng 30.000 đến 40.000 nha cả nhà. Quán chè Hạt Ký mở cửa từ 10 giờ sáng cho đến 22 giờ đêm. Đã tới quán chè rồi đây cả nhà ơi. Giờ chúng ta ghé vào ăn một ly chè sâm bổ lượng hay chè tuyết nhĩ táo đỏ mát lạnh cho giải nhiệt rồi về ha cả nhà. Cả nhà nhớ chè Hạt Ký nằm ở địa chỉ 138 Châu Văn Liêm, phường 11, quận 5 nha cả nhà. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào tạm biệt.